Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Tận thế xác sống sắp đến rồi, và tôi chỉ là một sinh viên nghèo. Mỗi ngày tìm công việc bán thời gian để kiếm chi phí sinh hoạt. Nhưng tôi vậy mà đã sống sót vì nghèo đói. Và biến siêu thị thành một nơi đầy sinh tồn để sống. Bởi vì nghèo, tôi biết trước những người khác. Chuyện virus phát tán ra ngoài. Trước khi học kỳ này bắt đầu, tôi liều mạng ở viện nghiên cứu bệnh lý lớn nhất thành phố. Trong một tuần làm tình nguyện viên thử nghiệm thuốc trên người. Bởi vì tôi rất cần tiền. Cuối cùng đã nhận được 6.000 tệ, tiền trợ cấp sức khỏe. Cũng bởi được một người chị kiểm tra dịu dàng. 3 giờ sáng tối qua, chị ấy đột nhiên gửi tin nhắn cho tôi. Bibi à, chúng tôi đã phát hiện ra một loại virus dạng mới. Sau khi nhiễm trùng, các dây thần kinh sẽ bị kiểm soát hoàn toàn bởi virus, trở nên điên cuồng mất máu. Em mau chóng tích trữ vật tư đi, bảo vệ bản thân. Tôi mơ hồ nhìn tin nhắn này, sợ hãi ngồi dậy khỏi giường khách sạn. Thức dậy ngay lập tức. Mấy ngày nay thường lướt đến tin tức người như mắc bệnh dại cắn người qua đường. Tôi từng nghi ngờ đây là virus zombie. Không ngờ kết quả xấu nhất lại nhanh như vậy. Truyền lan virus rất có thể là đang trên bờ vực mất kiểm soát. Nếu không, nhân viên cấp thấp của viện nghiên cứu không thể biết được. Vậy là nhanh nhất là chiều nay rồi. Tới ngày mai thây mà sẽ bùng nổ. Cho dù tôi biết trước, cũng chỉ là nhiều hơn những người khác một buổi sáng để tích trữ vật tư và xây dựng nơi trú ẩn. Điều này liên quan đến rất nhiều vấn đề. Đối với tôi, một sinh viên nghèo, khả năng giải quyết một mình quá thấp. Tôi cần những đồng minh đáng tin cậy. Sau khi sắp xếp lại suy nghĩ, tôi nhanh chóng xuống giường gọi cho Lý Chiết. Kết nối điện thoại, hắn vẫn chưa tỉnh. Nhưng sau khi nghe yêu cầu nghiêm túc của tôi, gặp mặt ngay lập tức vẫn đồng ý. Chúng tôi nhanh chóng đến tầng dưới ký túc xá. Tôi đã đồng bộ hóa xong thông tin tôi có. Hỏi hắn, anh có tin tôi không? Chúng ta kết thành đồng minh đi. Những lời sáo rỗng như vậy, những người khác có thể không tin. Nhưng Lý Chiết thì khác. Hắn giống như tôi đều cùng một kiểu lý trí và tính toán, chống lại áp lực kinh tế của gia đình, tự mình từng bước để học đại học. Hắn hiểu sự thận trọng và thực tế của tôi sau khi nghe những gì tôi nói. Hắn hầu như không suy nghĩ, hỏi tôi kế hoạch tiếp theo của tôi là gì. Tôi dự định dùng siêu thị nhỏ của trường chuyển đổi thành căn cứ vật chất có thể phòng thủ kể từ khi siêu thị lớn bên cạnh trường mở cửa. Việc kinh doanh siêu thị nhỏ trong trường ngày càng khó làm. Theo tôi biết, ông chủ muốn đổi chủ. Thậm chí còn hẹn mấy người muốn nhận hàng đến cửa hàng xem. Ký túc xá sinh viên chúng tôi ở không đủ phòng thủ, không gian lưu trữ quá nhỏ, thứ vừa mua về, vận chuyển lên lầu cũng tốn rất nhiều thời gian. Nếu chọn siêu thị nhỏ ở dưới, rõ ràng là lựa chọn thông minh nhất. Tôi đứng trước mặt Lý Chiết, gọi cho chủ siêu thị nhỏ. Tôi muốn tiếp quản cửa hàng của anh ta sáng nay. 15 vạn tệ, ông chủ nói giá ở trong điện thoại. Nếu trước 8 giờ sáng, cô có thể kiếm đủ tiền để trả cho tôi có thể ưu tiên chuyển cửa hàng cho cô. Nếu không tôi sẽ ký hợp đồng với người khác vào buổi trưa. Cúp điện thoại. Lý Chiết không nói gì, quay về ký túc xá tìm người quyên tiền. Trở lại ký túc xá, tôi gọi 4 người bạn cùng phòng còn đang ngủ, đánh thức tất cả, nói chuyện dịch bệnh bùng phát và cần 15 vạn tệ để tích trữ hàng hóa, cùng với họ quyên tiền. Tôi chú ý một điều, không có nhắc nơi trú ẩn. Không ngờ, ngoại trừ Tiểu Nhiễm luôn tìm tôi dạy kèm bài tập. Đồng ý. Biểu cảm của những người khác đều rất do dự. Chính phủ hiện tại cũng không công bố tin tức chính xác. Không nhất thiết là thật. Những người khác đều gật đầu xem xét lại. Đã lúc nào rồi? Tôi thấy tất cả họ đều có vẻ mặt thờ ơ. Không vội vàng, giọng nói rõ ràng đã tăng âm lượng rồi. Vẫn đang lãng phí thời gian ở đây. Nếu virus bùng phát, sau này không bị cắn chết cũng sẽ chết đói. Được rồi, cậu nói muốn góp tiền. Cậu định trả bao nhiêu tiền? Một kẻ nghèo hèn thì có được bao nhiêu chứ? Một người bạn cùng phòng khác gật đầu mặc định cô ta nói có lý. Sợ người nghèo này là tôi lợi dụng họ. Lúc này tôi càng cảm thấy quyết định nói về siêu thị nhỏ thực sự rất đúng đắn. Nếu vậy, phải ở cùng với hai người không có chính kiến trong ký túc xá, cho dù có vật tư, sống được hay không thật sự không dễ nói. Tôi dứt khoát cầm điện thoại lên, tìm video người như bị mắc bệnh dại cắn người trên đường phố, đưa cho cô tiểu thư giàu có. Chưa tỏ thái độ gì cả. Tư Ngư cầm điện thoại xem xong video, lông mày nhăn lại. Lại nghe nói có thể làm việc ít hơn, do dự một chút, cuối cùng cũng đồng ý. Sau khi thu dọn các thứ quan trọng, tôi kéo Tiểu Nhiễm và Tư Ngư ra khỏi ký túc xá. Cả hai đều gọi điện cho gia đình sau khi ra ngoài, nhắc nhở mấy câu rồi xin ít tiền. Tôi không gọi, bởi vì bố mẹ tôi trọng nam khinh nữ rất nghiêm trọng. Họ nghĩ tôi là con gái, hàng hóa lỗ của gia đình. Tôi đã thề từ đó, đời này dù có chết ở bên ngoài, cũng sẽ không cầu xin họ. Sau khi gọi xong, chúng tôi cùng chạy đến cửa siêu thị nhỏ, tập hợp với vài người Lý Chiết. Hắn cũng gọi được 2 người, Phan Đạt và Hợp Dương. Tiền tiết kiệm của mọi người cộng với sự giúp đỡ của cha mẹ, tổng cộng lại được tầm 10 vạn tệ. Để tiện điều chỉnh,
tất cả đều chuyển đến thẻ của tôi. Chủ siêu thị nhỏ đến cửa hàng đúng giờ lúc 8 giờ. Tôi đã sắp xếp cho Tiểu Nhiễm, Lý Chiết và Hợp Dương đi với tôi, sắp xếp sơ lược kệ hàng và nhà kho tầng 2. Phát hiện kho nguyên liệu không nhiều như tưởng tượng. Thêm một động cơ trong phòng tiện ích trên tầng 2. Mấy thùng dầu đi sân, phía sau tiểu viện mua thêm một xe 3 bánh điện. Ký xong hợp đồng, thanh toán hoàn tất, ông chủ rời đi. Tôi bắt đầu sắp xếp phân công lao động. Tiểu Nhiễm, Lý Chiết và tôi đi xe 3 bánh, mua vật tư thiếu. Phan Đạt và Tư Ngư vì họ trả nhiều tiền nhất, chỉ chịu trách nhiệm ở lại cửa hàng, gọi cho điểm cấp nước gần đó, lấy càng nhiều nước đóng chai càng tốt. Và giúp tôi, để hàng hóa không cần thiết được đặt ở cửa hàng, bán giá thấp, tiền dùng để tiếp tục mua nhu yếu phẩm. Hợp Dương chịu trách nhiệm liên hệ với nhà cung cấp và thợ lắp đặt, ngay lập tức đổi cổng sắt trong cửa hàng thành khoản cuối cùng. Tất cả cửa sổ đều có lưới thép không rỉ và kính chống đạn. Tất cả cửa đổi thành cửa dày chống trộm. Và trên mái nhà tầng 2, lắp đặt 4 tấm pin mặt trời. Tất cả các bức tường xung quanh sân sau được nâng lên và bên trên lắp đặt thêm. Tôi bảo họ, nơi có nguồn cung cấp dồi dào nhất thời tận thế, đây cũng là nơi nguy hiểm nhất. Xây dựng phòng thủ vững chắc, không chỉ chống lại sự tấn công của thây ma, quan trọng hơn là chống đỡ sự tấn công của con người. Điều không đáng tin nhất trong ngày tận thế là nhân loại. Nói xong hết, 3 người phụ trách thu mua là chúng tôi lập tức xuất phát. Đến siêu thị lớn bên cạnh trường học. Của Nhiên đang xếp hàng rất dài. Để tiết kiệm thời gian, quyết định để Tiểu Nhiễm một mình đi xếp trước. Tôi và Lý Chiết đi chuyển đồ. Lý Chiết trực tiếp tìm nhân viên kệ thực phẩm, bảo anh ta đến nhà kho tìm toàn bộ hộp đóng gói. Sản phẩm thịt khô, mì ăn liền, 5. Tôi cầm điện thoại lên nhìn thoáng qua thời gian, gần 9:40. Không còn nhiều thời gian, còn rất nhiều vật tư chưa mua. Nếu cứ ở siêu thị, những thứ này chắc chắn không thể tích trữ hết được. Tôi nói với Lý Chiết, tôi phải tranh thủ thời gian để mua những thứ khác. Thực phẩm và đồ dùng hàng ngày mới Giao mua. cho anh. Nhớ đừng mua bất cứ thứ gì không cần thiết. Lý Chiết nghe xong không nhịn được cười. Giao cho tôi cô vẫn không yên tâm sao? Rời khỏi họ, tôi hành động một mình. Tôi đến hiệu thuốc gần đó trước, tìm kiếm thuốc thông thường, rượu nồng độ cao, mũi tiêm, miếng dán bông, gạc, mặt nạ. Tôi vội vã đi thanh toán, nói với họ, gửi trực tiếp đến siêu thị nhỏ của trường chúng tôi. Ra khỏi hiệu thuốc, tôi vội gọi taxi, đi thẳng đến chợ vật liệu xây dựng gần đó. Ngày tận thế, nước là nguồn tài nguyên khan hiếm. Nhưng 6 người chúng tôi bị nhốt cùng nhau, chắc chắn có rất nhiều phân mỗi ngày. Không có nước để rửa, 6 khuẩn sẽ sinh sôi, sẽ mắc bệnh. Tôi đến cửa hàng vật liệu xây dựng trước, đặt hàng với bà chủ, vật liệu quan trọng. Những vật liệu này sẽ được sử dụng để xây dựng bếp nấu ăn ở sân sau. May mắn thay, bây giờ trong sân thành phố cũng trồng hoa, trồng rau. Tôi tìm thấy cửa hàng nông sản ở chợ, có thể chuẩn bị nguyên liệu nông nghiệp tôi muốn. Với đất và chất lỏng lên men, phân và chất thải nhà bếp, khoảng 1 tuần có thể chuyển thành phân đạm. Thùng chứa nước có thể chứa nước mưa. Hạt giống trồng nhanh khoảng 20 ngày là có thể thu hoạch. Tất cả đều có thể làm cho vườn rau của tôi nhanh chóng trồng rau và thực phẩm, đảm bảo nguồn cung cấp thực phẩm cho mọi người. Một nguồn cảm giác an toàn khác là công cụ phòng thủ. Tôi tìm thấy cửa hàng dụng cụ trang trí ở chợ. Kiểm tra nhanh một vòng, chọn một số loại có sẵn hàng ngày, nhưng công cụ có thể phòng thủ mạnh mẽ trước các cuộc tấn công của thây ma. Kiểm tra đơn hàng trong tay. Hàng hóa tôi phụ trách về cơ bản đã hoàn thành rồi. Liên tục nhấn mạnh với chủ của một số cửa hàng để gửi ngay lập tức. Sau khi thanh toán phí giao hàng khẩn cấp, bắt đầu vội vã trở về thành phố. Nhưng tôi đang trên xe về thành phố, tưởng có thể tạm thời thở phào nhẹ nhõm. Kết quả trở lại siêu thị nhỏ lại cảm thấy lo lắng. Mọi thứ dường như không suôn sẻ với những người khác. Lý Chiết và Tiểu Nhiễm mua đồ về rồi, nhưng có quá nhiều thứ, nhà kho không đủ. Phần lớn chất đống bên ngoài cửa hàng. Hai người bọn họ vẫn đang tìm cách rời vị trí. Phan Đạt và Tư Ngư bán hết đồ dư thừa rồi, nhưng chỉ mải bán đồ lấy tiền, quên không tìm cửa hàng để lấy nước. Tổng cộng chỉ nhận được 20 mấy thùng nước, lượng nước căn bản là không đủ. Những thứ khác ở chỗ Hợp Dương về cơ bản đã được cài đặt, nhưng mãi cũng không tìm thấy người xây tường và lưới điện. Nhanh chóng xem thông tin mới nhất trên điện thoại di động. Thành phố Anh có một số lượng lớn bệnh dại cắn người, bị đưa đến bệnh viện cách ly, chiếm vị trí đầu tiên trong tìm kiếm. Nhiều cư dân mạng cho rằng đây là một căn bệnh mới, virus có thể bùng phát bất cứ lúc nào. Chúng tôi không còn nhiều thời gian rồi, tôi đi tìm Lý Chiết thương lượng. Hắn đề nghị phân công lại công việc ngay lập tức. Trước tiên giải quyết 2 vấn đề lớn là lưu trữ vật liệu và kho hàng. Tư Ngư ở lại đây, tiếp tục gọi điện thoại tìm thủy điện giao nước. Hợp Dương và Phan Đạt đi xe 3 bánh để lấy nước. 2 người sẽ nhanh hơn. Còn lại 3 chúng tôi tháo hết kệ trưng bày trong siêu thị, giải phóng chỗ để đồ tiếp tế. Mọi người không có ý kiến, trở lại bận rộn. Trong thời gian này rất nhiều bạn học đi ngang qua xem. Tôi luôn nói là siêu thị đóng cửa rồi, chuẩn bị để cải tạo lại thành tiệm cắt tóc để giải thích.
Vì để sau này có thể ký thác tinh thần sau khi mất điện, tôi đến thư viện mượn rất nhiều sách, lại tải xuống rất nhiều phim truyền hình. 13-25 viêm, cổng trường cách xa siêu thị nhỏ, đột nhiên có tiếng hét chói tai. Đám đông tản ra. Có mấy người lăn trên mặt đất, toàn là máu, bị thây ma phát bệnh đè ở dưới người. Tiếng hét thảm thiết vang vọng khắp khuôn viên trường, virus đã bắt đầu bùng phát rồi. Mấy chàng trai vẫn đang chuyển nước ở cửa chính của siêu thị nhỏ. Tôi nhanh chóng nói với họ, phần còn lại không cần nữa. Bây giờ vào cửa hàng ngay. Hợp Dương và Phan Đạt lập tức bỏ thùng nước xuống, xông vào cửa hàng. Lý Chiết nhìn về phía cổng trường, nhanh chóng lên xe tải thuê. Các cậu nhanh chóng kéo cửa sắt lại. Hợp Dương Phan Đạt đến sân sau dọn chỗ trống ra ngoài, mở cửa sân sau cho tôi. Tôi vội vàng nói to, anh điên rồi sao? Không thấy đó là thây ma sao? Những thứ này đều không cần nữa, vào cửa hàng và trốn đi. Lý Chiết đã khởi động xe tải và lái đi rồi. Những người khác đứng ở cửa gọi tôi. Tôi lao vào cửa, họ lập tức nhấn công tắc. Cửa cuốn từ từ đóng lại. Tôi không kịp suy nghĩ, đi thẳng ra sân sau, loại bỏ túi 11 măng chặn cửa. Những người khác chờ cổng đóng hoàn toàn, cũng đến giúp. Sau khi bay chúng rời khỏi vị trí nhìn cửa, Lý Chiết vẫn chưa xuất hiện. Tôi hơi lo lắng, đổ mồ hôi lạnh, ngay khi tôi đứng ở cửa, khi đầu óc đầy suy nghĩ. Nhìn thấy bóng dáng của Lý Chiết, hắn hét vào mặt tôi, phía sau có thây ma. Tránh ra, tôi vội lùi ra sau. Lý Chiết lái xe xông vào sân sau. Hợp Dương phía bên kia cánh cửa, đóng cửa lại ngay. Tôi lập tức đưa tay khóa lại. Vài giây sau, đã liên tiếp chuyển đến mấy âm thanh của cơ thể đập vào cửa sắt. Tiếp theo là lần lượt tiếng gào thét. Bên ngoài còn có tiếng kêu cứu liên tục. Nghe thấy khiến tất cả chúng tôi đều hoảng sợ. Sau khi xác nhận Lý Chiết không bị thương, tôi bình tĩnh lại. Ưu tiên hàng đầu, vẫn phải xác nhận bảo vệ tại chỗ, mọi chỗ đều kiểm tra một lần. Tôi vốn thiếu thức ăn từ nhỏ, đứng trước một nguồn cung cấp dồi dào như vậy. Cho dù bên tai đầy tiếng la hét đập cửa, cũng không cản trở. Trong lòng có một nơi gọi là cảm giác an toàn được, thỏa mãn. Số lượng này đủ cho 6 người chúng tôi sống 1-2 năm. Ngay khi tôi vui mừng vì đồng đội đã cố gắng hết sức, khi căn cứ sinh tồn ban đầu được xây dựng xong, đột nhiên nhận được một tin nhắn WeChat trong hộp thoại của Trần Kỳ, trực tiếp chuyển khoản hơn 10 vạn tệ. Sau đó mới gửi tin nhắn, nhận tiền tài khoản trước đi. Lát nữa tôi sẽ tìm cách đến siêu thị nhỏ tìm cậu, nhớ mở cửa cho tôi. Tôi thấy hơi buồn cười, trả lời cô ta, sao lại tìm tôi? Cô ta trả lời nhanh, đồ của tôi không tích trữ được bao nhiêu, quyết định hợp tác với các cô. Tôi cảm thấy không nói nên lời, nhưng tôi khá phục cô ta, cầu xin người khác mà còn ra vẻ như này. Tôi liền ấn phím trả lại khoản tiền. Trần Kỳ lập tức gửi tin nhắn, cô có ý gì? Tôi lười trả lời, cứ phớt lờ cô ta. Cô ta liên tiếp gửi mấy lời mắng tôi, càng ngày càng khó nghe. Cùng là bạn học, cô muốn nhìn tôi chết đói sao? Bibi, sao cô lại nhỏ nhen thế? Người nông thôn đúng là người hẹp hòi, cô nghĩ virus này sẽ tồn tại được bao lâu? Đến lúc đó cô quay lại, ký túc xá, đừng cảm thấy không thể ở lại được liền thôi. Nếu con nghĩ là cô ích kỷ như vậy, tôi sẽ để tất cả bạn học của trường đi tấn công siêu thị nhỏ đó, tôi muốn xem nó mạnh đến mức nào. Không nói chuyện phải không? Đợi đó cho tôi. Những lời này có thể người khác nghe rất tức giận, hoặc bị lừa, nhưng tôi lại không có cảm giác gì. Khi mẹ tôi bắt tôi phải đi làm để nuôi em trai, mắng còn tệ hơn thế này nhiều. Trần Kỳ chỉ là mắng tôi là con đĩ mà thôi, so với mẹ tôi thì không có tính sát thương gì cả. Trần Kỳ muốn mắng tôi, còn non lắm. Nhưng trong WeChat, cái câu kia để cả trường học đến tấn công siêu thị nhỏ, tôi tin cô ta có thể làm được. Tiểu Nhiễm ở bên cạnh thấy tôi nhìn điện thoại bồn chồn. Bibi, họ thật sự sẽ đến lấy đồ tiếp tế của chúng ta sao? Miễn là chúng ta không mở cánh cửa này, không có trái tim thánh mẫu, chúng ta sẽ luôn được an toàn. Sau khi chặn Trần Kỳ, rất nhiều người trong lớp đang tắc tôi, nói những điều khó nghe. Trần Kỳ cũng ở bên trong thiên thắt. Tôi không để ý, trực tiếp thoát khỏi tất cả các nhóm. Điều đó nhắc nhở tôi một điều, ngay cả khi bây giờ có căn cứ bảo vệ cũng không thể xem nhẹ. Khi trường học bắt đầu mất nước và điện, đó là cầu chỉ kích nổ mong muốn cướp của mọi người. Tôi lập tức lên kế hoạch thay ca với những người khác. Mọi người đều không có ý kiến. Thế giới bên ngoài hỗn loạn hơn nhiều so với trường học. Chúng tôi thấy trên điện thoại, chính phủ đã chính thức công bố thông tin về virus và tình hình truyền tải. Thành phố Anh của chúng tôi là nguồn nghiêm trọng nhất. Trên màn hình tin tức, đường phố đầy những chiếc xe bốc khói, những cảnh tượng đẫm máu và những thây ma tụ tập và lang thang. Bất kể chính phủ đảm bảo y tế càng sớm càng tốt, cố gắng giải cứu. Bình luận của cư dân mạng dưới tất cả tin nhắn, tất cả đều là tiêu cực và trầm cảm nhất quán. Mọi người nhận định đây là khởi đầu của thời kỳ tận thế của thế giới. Xác sống bùng phát. Ngày thứ 5,
Bầu trời tối tăm và tia chớp bất tận. Tất cả đều đang đặt ra nỗi kinh hoàng của ngày tận thế. Theo báo cáo chính thức mới nhất, phản xáo tấn công của virus C đã bao phủ cả nước. Tốc độ thật đáng kinh ngạc. Hợp Dương sáng sớm đã lái máy bay không người lái, kiểm tra tình hình trong trường. Tất cả chúng tôi đều đi xem. Máy bay không người lái đã vào khu ký túc xá. Nhìn thấy trên màn hình, bên ngoài ban công của một số ký túc xá nam tầng thấp treo một sợi dây làm từ khăn trải giường. Tôi để Hợp Dương thao tác dừng lại một chút, xem nó dùng để làm gì. Không lâu sau, có một người xuất hiện trên ban công của một trong những ký túc xá. Nhìn thấy máy bay không người lái của chúng tôi cũng không để ý, cũng lái một máy bay không người lái. Thêm một miếng thịt lên trên. Những thây ma gần đó đều bị thu hút bởi mùi và tiếng động, hướng về hướng máy bay không người lái đi theo. Sau khi xác chết bên dưới được thu hút đi hết, mấy ký túc xá khác, 5 hoặc 6 người nữa xuất hiện, trông khỏe mạnh hơn. Từ sợi dây thường trượt xuống từ trên lầu, tách ra đến mặt đất rồi nhanh chóng tập hợp với nhau. Mỗi người chịu trách nhiệm phòng thủ một phương hướng, chạy hết tốc lực ra ngoài cổng trường. Từ biểu cảm bình tĩnh trên khuôn mặt của mỗi người có thể nhìn thấy, đây là một phương án hợp tác thành công và quen thuộc. Lúc này liên minh đồng hành, an toàn hơn là chiến đấu một mình. Máy bay không người lái của Hợp Dương tiếp tục bay cả một vòng quanh nhà ăn. Bên cạnh, Tiểu Nhiễm liếc mắt nhìn thấy có sinh vật sống ở gần cửa sau. Cái gì đây? Gà. Hợp Dương lái máy bay không người lái vào mới nhìn rõ. Là gà sống. Hơn nữa nuôi rất nhiều con. Trước khi thây ma bùng phát, cả trường chỉ có một nhà ăn lớn, cung cấp 3 bữa ăn mỗi ngày cho toàn trường. Nhân viên bên trong đều là một số ông bà ở độ tuổi 40 và 50. Họ thường sau giờ làm việc đều sống trong ký túc xá nhân viên bên ngoài cửa sau của nhà ăn. Nhà bếp có nhiều loại đồ dùng, lưu trữ. Xung quanh ký túc xá nhân viên cũng có hàng rào tương đối cao. Sau khi thây ma tấn công, ước tính nơi này trực tiếp biến thành một chỗ sinh tồn. Phan Đạt nhìn chằm chằm gà chạy khắp sàn nhà, nuốt nước miếng. Chúng ta đã ăn đồ hộp trong nhiều ngày, có thể đổi một con gà về ăn không? Mấy bác trai bác gái ở thời khó khăn nuôi được mấy con gà, chắc chắn là để lại để đẻ trứng, không có khả năng sẵn sàng đổi. Tôi nghĩ thế, chúng ta có thể đổi lại trứng để nở gà con, chỉ là ấp trứng cũng cần gà mái. Hợp Dương ở bên cạnh vô đùi, chen lời. Ấp chỉ là yêu cầu nhiệt độ thôi. Tôi có thể làm một cái bình giữ nhiệt đáp ứng điều kiện. Kế hoạch ấp trứng đã có rồi, nhưng vấn đề chính là mấy bác trai bác gái có chịu đổi trứng cho chúng tôi không? Chúng tôi lo lắng lái máy bay không người lái về. Nhìn Phan Đạt treo cái túi đựng đồ hộp lên, tôi gọi anh ta lại. Bỗng nhiên nghĩ, một nhà ăn phục vụ hàng chục ngàn người, cái gì ăn mà chẳng có, chắc là họ thiếu đồ dùng hàng ngày hơn. Tôi đổi lại một túi đồ dùng sinh hoạt để treo lên. Bên trong còn để một bức thư tay. Nội dung là giải thích cho các bác trai bác gái. Chúng tôi từ một cơ sở sinh tồn khác, là sinh viên còn sống, không có ác ý. Bây giờ muốn dùng vật tư trong tay, đổi một ít trứng về ấp gà con. Nếu có thể, sau này cũng có thể trao đổi như thế. Hợp Dương lần nữa lái máy bay không người lái với vật tư lắc lư đến cửa sau của nhà ăn. Vừa đúng lúc nhìn thấy một bác gái đang cho gà ăn, rồi vận hành cánh tay robot và đặt túi trước mặt bác gái, rồi bay giữa không trung chờ trả lời. Bà gái từ từ tiếp cận nguồn cung cấp, đá bằng chân. Thấy không có gì nguy hiểm nên mới ngồi xổm xuống mở túi ra. Bác gái mở thư ra xe một chút, nâng túi lên rồi vào nhà. Tư Ngư ở bên cạnh căng thẳng. Có phải bác gái trực tiếp lấy đồ của chúng ta đi luôn không? Không định đổi nữa. Tôi thở dài. Đây cũng là chuyện không có cách nào. Rốt cuộc là những gì chúng tôi không thể yêu cầu người ta đưa trứng cho chúng tôi trước được. Lúc này chỉ có thể cược mà thôi. Nhưng không lâu sau, bác ấy kéo một người chú xuất hiện lại trước cửa ký túc xá nhân viên. Bác chỉ vào máy bay không người lái của chúng tôi, đang thương lượng gì với chú. Chỉ thấy chú gật đầu, treo túi nhựa chứa trứng lên máy bay không người lái, cười vẫy tay, ra hiệu bây giờ có thể lấy đi rồi. Máy bay không người lái trở về. Phan Đạt hào hứng chạy tới và tháo cái túi ra, lấy tờ giấy đó ra. Chúng tôi đều đi qua xem, bên trên viết những đứa trẻ. Cảm ơn các cháu đã tặng đồ dùng hàng ngày, trứng cho, chọn ra đều là có thể nở ra gà con. Về sau còn cần gì nữa, các cháu có thể quay lại bất cứ lúc nào. Các người phải tự bảo vệ mình. Người viết, chú Vương. Ngày thứ 87 của dịch bệnh, Phan Đạt, Tư Ngư và Tiểu Nhiễm mắc bệnh rồi. Tại thời điểm này, bên ngoài siêu thị bắt đầu không yên bình. Ban đầu Hợp Dương quan sát được trong máy bay không người lái, trong trường ngoại trừ siêu thị nhỏ của chúng tôi, nhà ăn của chú Vương và mấy phòng ký túc xá nam liên minh với nhau. Các khu vực khác chỉ còn lại thây ma, không thấy ai còn sống nữa. Bên kia ký túc xá nam, mặc dù không chủ động với chúng tôi, gửi tín hiệu thân thiện,
nhưng cũng không bao giờ đến làm phiền chúng tôi. Mọi người đều đồng ý theo cách riêng của họ, tiếp tục sống trong thời tận thế. Nhưng 3 ngày trước, một chiếc xe tải lớn chạy vào trường. Đầu tiên họ đến cửa siêu thị nhỏ, muốn phá cửa, mãi mà không thể mở ra, đá vài chân rồi quay lại xe. Lại không muốn bỏ cuộc, lại đến dưới lầu tòa nhà đi vòng một vòng, giống như cũng không tìm thấy đột phá, từ từ rời đi. Sau lần này, tôi có một cảm giác tồi tệ. Họ sẽ quay lại ngay. Hơn nữa lần sau đến chuẩn bị sẽ đầy đủ hơn. Có lẽ 3 căn cứ còn lại trong trường chúng tôi sẽ không giữ được. Ba chúng tôi đã bàn bạc một chút, quyết định gửi yêu cầu liên minh đến căn cứ ký túc xá Nam. Lần sau khi những người đó quay lại, cùng nhau chống lại họ. Sau khi ký túc xá Nam nhận được thư, đã đồng ý với yêu cầu của chúng tôi và viết kế hoạch trong thư trả lời, miễn là chúng tôi hợp tác là được. Một ngày sau khi thành lập liên minh, bọn kia của Nhiên lại tới rồi, còn đi thẳng đến khu ký túc xá. Sau khi Hợp Dương giám sát, ngay lập tức lái máy bay không người lái về, treo xong thịt sống rồi lại lái ra ngoài. Máy bay không người lái bay một vòng quanh các góc của trường trước. Khi thu hút một đám thây ma chạy theo, lại bay đến ký túc xá. Khi đám đông rút lui khỏi ký túc xá Nam Sinh, vừa vặn gặp phải đám thây ma chúng tôi dẫn tới. Lúc đó tiếng hét vang lên khắp khuôn viên trường, nhưng âm thanh dần dần bị thủy triều thi thể nhấn chìm, cho đến khi biến mất. Ký túc xá Nam thấy thời gian vừa đủ, gửi một máy bay không người lái buộc thịt và loa, cùng với máy bay không người lái của Hợp Dương bay ra ngoài trường học. Hầu hết các thây ma trong trường đều bị thu hút, đi theo ra khỏi trường. Tôi và Lý Chiết nhanh chóng cầm cưa máy và tấm sắt đinh đến cổng trường, đóng cửa trường ngay lập tức và dùng tấm sắt và đinh sắt còn lại chặn hoàn toàn cổng trường. Sau khi trở lại siêu thị nhỏ, chúng tôi đều bị sốc, sợ hãi những gì vừa làm. Nhưng nó đáng để mạo hiểm. Bây giờ cả trường đã trở thành lá chắn của chúng tôi. Cuộc sống của chúng tôi trong ngày tận thế sau này, về cơ bản là không có rủi ro. Ngày thứ 219 của đợt bùng phát thây ma, điện thoại đột nhiên nhận được tín hiệu. Tôi nhận được WeChat chị gái kiểm tra gửi cho tôi. BB, hy vọng em thấy tin nhắn này vẫn ổn. Nước ta đã phát triển kháng thể virus. Chính phủ cũng bắt đầu dần dần dọn sạch những tổn thất còn lại. Cuộc sống của chúng ta sắp trở lại rồi.